Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được gợi ý về món rau câu tiramisu. Vậy là Diễm làm thử và Diễm thấy rất là ngon luôn. Cách làm thì đơn giản, nhanh gọn. Tùy mình thích và mình có những cái khuôn nào đó thì mình có thể đổ thành một cái bánh rau câu lớn hoặc là đổ trong những cái khuôn nhỏ, nhìn rất là dễ thương luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món rau câu tiramisu này với Diễm nha. Để bắt tay vào làm thì mình đi chuẩn bị phần kem mascarpone trước. Mình cần 150g. Để làm bánh tiramisu thì mình phải có cái kem này. Thì Diễm mua cái này ở trong Mini hoặc là Kiwi đều có nha. Còn nếu mà mình không tìm được cái kem mascarpone này mình có thể thay bằng kem phô mai, nhưng mà cái vị nó sẽ chua, nó khác hơn là mình dùng mascarpone. Diễm cho thêm vào đây 100g sữa đặc có đường. Rồi bây giờ mình dùng cái cây quết bột đó, mình tán cho cái kem mascarpone và sữa đặc có đường này nó đều với nhau. Mình thấy nó tạo thành một cái hỗn hợp sệt. Thật ra không cần mịn lắm cũng được nha, như vậy. Rồi Diễm tiếp tục, Diễm cho thêm vào 100g kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi thì mình thay bằng whipping cream ha. Ở Na Uy thì mình dùng cái hiệu này. Mình cũng trộn cho kem tươi nè và cái hỗn hợp sữa đặc có đường và mascarpone nó thiệt là đều. Lúc này mình sẽ thấy nó mịn hơn rất là nhiều và nó hơi đặc lại. Và cuối cùng mình cho thêm vào đây 100g sữa tươi không đường. Diễm dùng sữa nguyên kem thì giúp cho cái phần kem này nó sẽ béo hơn. Mình cũng khuấy ra cho đều nha. Và để cho cái vị kem này nó đặc biệt hơn đó, mình sẽ cho thêm cái tinh chất rum. Cái này mình mua ở trong siêu thị Na Uy là có nha. Mình cho chừng vài giọt Còn nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua, hoặc là mình cho tí xíu rượu rum vào cũng được. Mình trộn lên cho đều một lần nữa, rồi mình để cái hỗn hợp này ở đây khoảng 1 tiếng đồng hồ ở nhiệt độ phòng cho nó bớt lạnh ha. Vì vậy khi mà mình cho vào trong rau câu nó sẽ đều, nó mịn hơn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị khuôn. Thì Diễm có những cái khuôn nhỏ này là 23 cái và thêm cái khuôn hoa cúc lớn hơn 10 cái thì vừa đủ đổ cho cái công thức này. Nếu mà mình không có khuôn mình có thể đổ rau câu trong những cái ly, Diễm thấy cũng rất là đẹp. Để chuẩn bị cho cái phần rau câu cà phê thì Diễm có ở đây 20g cà phê bột, tức là cà phê hạt mình xay nhuyễn ra thôi. Diễm dùng cái hiệu này của Na Uy nha. Mình cũng có thể dùng cà phê hòa tan tức là mình cho thẳng vào trong nước mình khuấy, mình sẽ được cái hỗn hợp nước cà phê loãng. Cái này tùy mình thích ha. Diễm dùng cà phê này thì Diễm thấy cái mùi nó rất là thơm và cái vị nó chỉ đắng nhẹ thôi. Diễm dùng cái cà phê phin này nè để mình pha ha. Và mình đi nấu nước sôi mình đong vào đây 100ml nước sôi. Nếu mà mình dùng cà phê hòa tan thì mình cho khoảng 70ml nước là được nha. Rồi đậy lại, mình để ở đây cho cà phê nó nhỏ giọt xuống là mình được cái hỗn hợp cà phê rất là đậm và thơm để mình pha vào trong cái nước rau câu. Rau câu dùng cho công thức này mình dùng rau câu dẻo nha, 4g. Rau câu dẻo thì Diễm thấy mình dùng hiệu nào cũng được. Ở Na Uy thì mua dễ nhất là cái hiệu này. Mình cũng có thể dùng rau câu giòn, nhưng mà Diễm thấy rau câu dẻo nó sẽ ngon hơn tại vì nó có cái độ dai và cái độ giòn nhẹ. Mình có thêm 100g đường cát và mình cho 4g bột rau câu dẻo vào. Mình trộn lên cho đều ha. Như vậy lúc mà mình cho vào trong nước nó không có bị vón cục lại hoặc nó đặc. Bắt một cái nồi lên bếp nè, Diễm đong vào đây 500ml nước. Rồi bây giờ mình nấu cho nước nó sôi lên nha. Mình để cái lửa lớn ha và mình khuấy đều như vậy. Rồi mình cho cái bột rau câu đã trộn với đường vào. Vừa cho vừa khuấy thiệt là đều luôn. Khuấy nhanh tay để cho rau câu nó tan đó. Và lúc này Diễm vẫn giữ cái lửa lớn, nhưng mà mình lưu ý là mình sẽ canh. Mình đợi cho cái hỗn hợp rau câu này nó vừa sôi lên là mình hạ xuống lửa nhỏ liền. Mình lưu ý chỗ này nha, nếu mà mình dùng bếp điện từ thì rất là dễ trào. Tại lúc mà nó sôi lên, nó sôi rất là nhanh. Nhưng mà mình nên để cái lửa lớn để cho rau câu nó tan đó. Đó, Diễm thấy nó sôi lên là Diễm hạ liền xuống cái lửa nhỏ nè. Và mình cũng tiếp tục mình khuấy ha. Thêm chừng khoảng 10 cho tới 15 giây thì mình thấy cái nước rau câu bắt đầu nó trong, nó bớt đục. Như vậy thì rau câu nó đã tan rồi.
Lúc này nếu mà mình thấy có bọt á, thì mình dùng muỗng mình hớt bọt cho sạch nha. Cái nước rau câu lúc này á, thì mình thấy á, nó trong rồi, nhưng mà nó cũng chưa có trong vắt đâu. Mình sẽ để cái lửa nhỏ và bây giờ á, mình nấu cái nồi rau câu này khoảng từ 5 cho tới 7 phút. Như vậy á, giúp cho rau câu nó tan hoàn toàn, thì khi mà mình đổ á, nó sẽ trong, nó đẹp hơn. Trong thời gian này á, thì mình đi chuẩn bị cái nước rau câu cho cái phần kem mascarpone. Mình cho vào nồi 550ml nước và mình nấu cho sôi ha. Rồi mình cân ra 75g đường cát. Rau câu cho phần kem mascarpone này á, thì mình cần 6g bột rau câu dẻo luôn. Rồi mình cũng khuấy cho bột rau câu nó hòa đều với đường. Khi mà mình thấy nước sôi á, thì mình cho liền cái bột rau câu này vào. Đó, nước sôi như vậy. Thì mình cũng dùng cái đồ khuấy đó, giống như cái phúi lòng đó, mình khuấy cho nước nó đều. Nước sôi mình mới cho bột rau câu vào nha, y như là hồi nãy mình nấu cái nước rau câu cho phần cà phê vậy đó. Đó, vừa cho Diễm vừa khuấy đều như vậy. Khi mà nước sôi lên đó, thì bắt đầu mình hạ cái lửa nhỏ ha. Và nếu mà mình thấy có bọt á, thì mình sẽ hớt bọt. Cái nước rau câu này nó sẽ đặc hơn, vì vậy cái bọt Diễm thấy nó cũng nhiều và cái màu nó đục hơn chút. Rồi mình cũng để cái lửa nhỏ nè, mình nấu thêm khoảng 5 phút ha. Quay trở lại với cái nồi rau câu cà phê thì sau 5 phút á, mình thấy nó đã trong hơn rồi. Mình có thể múc lên mình xem thử nha, không còn rau câu lợn cợn. Thì lúc này mình mới lấy cái cà phê hồi nãy mình đã pha sẵn đó, mình cho vào. Và mình khuấy đều nha. Diễm lưu ý là lúc mà mình cho cà phê vào mình khuấy và mình phải thấy là cái nồi rau câu nó thiệt là nóng, nó tỏa hơi nước lên như vậy nè. Như vậy thì lúc mà mình đổ á, nó sẽ không có bị tách lớp. Và mình luôn giữ cái lửa nhỏ cho rau câu nó nóng nha. Còn đây là nồi rau câu cho phần kem mascarpone. Sau 5 phút á, thì mình khuấy đều lên. Rồi mình cho liền cái hỗn hợp kem mascarpone á, vào. Và mình để cái lửa lớn nha, mình khuấy đều. Mình sẽ thấy nó hơi đặc lại, tại vì cái phần kem này có thể nó còn hơi lạnh đó. Mình cũng có thể dùng cái phúi lòng đó mình khuấy cho nó thiệt là đều. Và mình lưu ý là khi mà mình thấy cái hỗn hợp này nó vừa sôi nhẹ là mình hạ xuống cái lửa nhỏ liền. Và mình mang đi đổ ha, không có nấu cho nó sôi nhiều thì sẽ làm giảm cái độ béo. Đầu tiên á, mình sẽ đổ cái lớp cà phê trước, một lớp mỏng thôi, vừa che được cái phần hoa văn của cái khuôn là đẹp. Khuôn nhỏ cũng vậy luôn. Sau khi mình đổ hết một lượt á, thì mình quay trở lại với cái khuôn đầu tiên thì cái phần cà phê này nó cũng đông lại. Mình cho tiếp cái phần rau câu kem lên. Và Diễm lưu ý lúc nào á, mình cũng giữ cho cái rau câu nó nóng, thì khi mà mình đổ á, nó không có bị tách lớp. Và cái lớp rau câu kem mascarpone này á, mình sẽ đổ gấp 3 lần cái lớp rau câu cà phê nha, cho nó có một cái lớp dày á, như vậy mình ăn rất là ngon. Mình đổ hết một lượt luôn thì mình quay trở lại với lại cái khuôn đầu tiên, mình kiểm tra nha, mình thấy nó đặc như vậy thì mình mới đổ tiếp cái lớp cà phê lên. Tại vì cái lớp này nó hơi dày á, nó cần thời gian hơn để nó đông đặc. Rồi mình cho một lớp mỏng cà phê lên nè, Diễm cho khoảng 2/3 muỗng canh nè, một lớp mỏng thôi, như vậy làm cho cái rau câu rất là đẹp. Và cuối cùng mình sẽ cho một lớp rau câu kem lên ha, thì Diễm đã canh công thức rất là chuẩn rồi. Nếu mà là gần cuối á, mình thấy cái kem này nó hơi đặc á, mình có thể cho thêm 2 muỗng canh sữa tươi, mình bắt lên bếp, mình nấu cho nó tan ra thì mình sẽ dễ dàng để mình đổ hơn. Rau câu này nó đặc rất là nhanh, mình để chừng 30 phút á, là mình có thể ăn được. Nhưng mà Diễm thấy ngon nhất á, là mình nên để trong tủ lạnh khoảng từ 3 cho tới 4 tiếng. Bột rau câu dẻo này cái ưu điểm của nó là khi mà mình đổ mà chậm tay mà nó bị đặc á, mình cứ bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn mình khuấy đều là tự động nó sẽ tan ra trở lại. Nhưng mà cái khuyết điểm của nó là rất là dễ bị ra nước. Đó, Diễm quay gần cho mình xem, rất là đẹp luôn. Ăn sẽ có một cái độ dai nè, giòn nhẹ. Đó, mình thấy nó bám rất là chặt, nó không có bị tách lớp, như vậy mới đạt nha. Rau câu này Diễm thấy nếu mà mình chưa ăn thì mình cứ để nguyên trong cái khuôn. Tại vì khi mà mình lấy ra khỏi khuôn mình để chừng 2-3 tiếng là Diễm thấy nó bắt đầu ra nước. Diễm cũng thử nhiều cách để làm sao cho cái rau câu dẻo này nó không có bị ra nước nhiều, nhưng mà vẫn chưa được. Diễm sẽ tiếp tục thử nữa, khi nào được thì Diễm sẽ chia sẻ nha. Đổ bằng những cái khuôn nhỏ này thì khi mình ăn mình cầm một miếng rất là gọn gàng và đẹp nữa.
Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được rau câu thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.